Ma đạo tổ sư. Tinh họa. Một đời Hàm Quan Quân chẳng nói được mấy lần tinh họa, nếu có cũng đều là nói cho Ngụy Vô Tiện nghe. Một thoáng, 10 mấy năm cứ thế trôi qua. Vào lúc Hàm Quan Quân chải tóc cho đạo lữ của mình, y liền phát hiện hai bên tóc mai của Ngụy Vô Tiện đã bạc trắng. Y đột nhiên ngẩn ngơ, mới nhận ra rằng đã qua mấy chục năm rồi. Ngụy Vô Tiện cầm lấy một sợi tóc trắng của Lam Vong Cơ, cười nhẹ nói: "Nhị ca ca, ngươi già rồi này." Lam Vong Cơ khe khẽ cúi đầu mỉm cười, rồi mới gật đầu thật nhẹ, gọi: "Ngụy anh, chúng ta đều vậy." Thân thể của Ngụy Vô Tiện gần đây càng ngày càng không tốt. Lam Vong Cơ cũng nhìn thấy rõ. Chỉ là một đợt phong hàn nhỏ, nhưng suốt mấy tuần cũng không khỏe lại. Y nhìn thấy Ngụy Vô Tiện ngày một suy yếu, trong lòng đã tính toán tất cả. Tối nay Ngụy Vô Tiện hiếm khi nhìn thấy Hàm Quan Quân của hắn, chuẩn bị rượu cho hắn. "Nhị ca ca, Hàm Quan Quân, hôm nay là ngày lễ Tết gì sao?" Lam Vong Cơ đoan chính ngồi xuống, nhìn thẳng vào Ngụy Vô Tiện, nói: "Không có chuyện gì, chỉ là lâu rồi không uống rượu với ngươi." Ngụy Vô Tiện đi đến, nằm vào trong lòng y, nhìn chằm chằm Lam Vong Cơ một hồi lâu, đột nhiên lại thở dài một tiếng, nói: Năm tháng bất công quá mà. Rõ ràng là đã qua bao nhiêu năm như thế, dung nhan của ngươi vẫn chẳng hề già đi, chỉ là thêm vài sợi tóc trắng." Lam Vong Cơ khẽ nắm lấy bàn tay hắn không nói gì, cứ nhìn hắn mãi, mơ mơ hồ hồ có chút buồn ngủ. Có những lời không nói sẽ không kịp nữa. Ngụy Vô Tiện nói: "Ngươi phải cười nhiều lên." Lam Vong Cơ gật đầu, kiên cường nâng khóe miệng lên. "Hàm Quan Quân, Nhị ca ca, Lam Trạm, Lam Vong Cơ, sao ta lại thích ngươi thế nhỉ?" Lam Vong Cơ lại nắm tay hắn chặt hơn một chút, khẽ mỉm cười, chậm rãi nói vài lời. "Ngụy anh, ta tâm duyệt ngươi." Ánh mắt Ngụy Vô Tiện đột nhiên ngẩn ngơ, sau đó khe khẽ mỉm cười. Nhị ca ca, không còn sớm nữa, đi ngủ thôi." Đêm đó tư thế ngủ của Ngụy Vô Tiện đoan chính đến lạ. Ngày hôm sau, khi Hàm Quan Quân cầm lấy bàn tay lạnh lẽo của Ngụy Vô Tiện, y đã hiểu hết tất thảy. Y mặc y phục đầy đủ cho Ngụy Vô Tiện, sau đó đỡ hắn dậy, nhẹ nhàng chải đầu cho hắn. Một lần chải đến đuôi tóc, cử cán lại tề mi. 2 lần chải đến đuôi tóc, bỉ giật cọng song phi. 3 lần chải đến đuôi tóc, vĩnh kết đồng tâm phối. 4 lần chải cùng quân già đi, bạc đầu chẳng phân ly. Y nhẹ nhàng nhặt một sợi tóc trắng của Ngụy Vô Tiện cùng với tóc của chính mình, khẽ quấn vào nhau, kết tóc thành phu thê, ân ái chẳng nghi ngờ. Khi Lam Tư Truy đến gọi Lam Vong Cơ, y đang nhẹ nhàng nắm một sợi tóc trắng đến ngẩn ngơ. Lam Tư Truy cũng đoán ra được đại khái, khẽ gọi: "Hàm." Lam Vong Cơ nhìn cậu một cái, đưa tay lên ra hiệu, rồi bảo cậu ra ngoài. "Ngụy tiền bối." Truyền xuống dưới đi." Tin tức Ngụy Vô Tiện không còn truyền đi rất nhanh. Bên Vân Mộng nhận được bộ y phục mà Vân Thâm Bất Tri Sứ gửi qua, nói là để làm kỷ niệm, làm một y phục.
Giang Trừng tự như giận quá liền mắng 2 câu, nhưng vẫn rất cẩn thận nhận lấy y phục. Hắn cầm lấy y phục đi vào từ đường. Linh vị bên trong được xếp chỉnh tề. Hắn lấy linh vị đã chuẩn bị sẵn từ rất lâu trong tủ ra. Bên trên khắc: Vân Mộng đại đệ tử Ngụy Vô Tiện, là khắc từ 13 năm ấy, khi Ngụy Vô Tiện rơi khỏi Bất Giả Thiên. Khẽ lau đi bụi bám bên trên, sau đó liền đặt linh vị lên trên. Một người cầm một vò rượu, bái một bái trước linh vị ấy, lại lặng lẽ ngồi rất lâu, mới đem những lời muốn nói ra. Ngụy Vô Tiện, kiếp sau chúng ta vẫn là huynh đệ. Kim Lân Đại cũng nhận được tin tức. Kim tiểu tông chủ cả ngày không nói lời nào, đợi đến đêm không có ai để ý, mới âm thầm xuất môn đến Vân Thâm Bất Tri Xứ. Đến linh đường xác nhận xung quanh không có ai, xong mới dám bái 3 lần trước cổ quan tài ấy, nhỏ giọng gọi một tiếng Cửu Cửu. Sau đó lại lặng lẽ trèo tường rời đi. Đợi cậu đi rồi, Lam Vong Cơ mới từ phía sau linh đường đi ra, nhìn cây nến rồi lại thêm chút dầu. Ngày thứ 7, Ngụy Vô Tiện mất. Hàn Quan Quân lại không thấy đâu. Đã tìm hết tất cả Vân Thâm Bất Tri Xứ, chỉ có Lam Hy Thần là không hề ngạc nhiên một chút nào. Ngày hôm trước, Lam Vong Cơ đã đến tìm y, lời nói cũng chẳng nhiều nhặn gì. Ngày hôm đó là lần đầu tiên y thấy đệ đệ nhà mình nở một nụ cười ấm áp như gió xuân. Lam Vong Cơ nói với y: Huynh trưởng, những ngày tháng sau làm phiền huynh trưởng phí tâm rồi. Đệ đã không còn muốn chờ đợi nữa. Rõ ràng trong mắt toàn là bi thương, nhưng lại vẫn mỉm cười, giống hệt như Ngụy Anh của hắn. Thời gian hạ táng đã đến, vẫn không tìm được Lam Vong Cơ. Lam Hy Thần đột nhiên hiểu ra Lam Vong Cơ đang ở đâu. Y cắn răng tuyên bố hạ táng. Quan tài của Ngụy Vô Tiện là quan tài đôi. Nói ra cũng thật kỳ lạ, quan tài của hai người cũng không nặng đến như vậy. 8 người khiêng mới khiêng được. Người khiêng quan tài cũng đã hiểu được sự việc. Cả đoạn đường cũng chẳng ai nói với ai lời nào. Trong quan tài, Lam Vong Cơ nắm chặt tay Ngụy Vô Tiện. Cả cuộc đời của Lam Vong Cơ chỉ nói 3 câu tình họa. Câu đầu tiên là vào đêm đầu tiên nói với Ngụy Vô Tiện. Câu thứ hai là vào đêm đại hôn nói với Ngụy Vô Tiện. Câu thứ ba là trước khi Ngụy Vô Tiện ra đi, nói với Ngụy Vô Tiện: Ta tâm duyệt ngươi từ đầu đến cuối.